Xin kính chào quý vị. Quý vị đang theo dõi bản tin nhận định thị trường thủy sản của Vasep. Thưa quý vị, xuất khẩu thủy sản Việt Nam trong tháng 5 và 5 tháng đầu năm 2025 ghi nhận sự tăng trưởng ấn tượng, chủ yếu nhờ vào chiến lược chủ động, ứng phó của doanh nghiệp trước chính sách thuế đối ứng của Hoa Kỳ. Tuy nhiên, đằng sau những con số tích cực là nhiều thách thức hiện hữu, đặc biệt là quan ngại về mức thuế cao có thể quay trở lại sau ngày 9 tháng 7 tới. Tổng kim ngạch xuất khẩu thủy sản 5 tháng đầu năm nay đạt trên 4,34 tỷ đô la, tăng 22% so với cùng kỳ năm 2024. Riêng trong tháng 5 ghi nhận mức gần 997 triệu đô la, tăng 20%. Đáng chú ý, thị trường Mỹ là điểm nhấn với kim ngạch hơn 234 triệu đô la trong tháng 5, tăng vọt 61% so với cùng kỳ, mức tăng mạnh nhất trong số các thị trường lớn. Nguyên nhân chủ yếu đến từ khoảng trống chính sách thuế khi từ ngày 9 tháng 4 đến ngày 9 tháng 7, Hoa Kỳ áp dụng mức thuế tạm thời 10% đối với hàng hóa nhập khẩu từ Việt Nam, thấp hơn nhiều so với mức 46% được cảnh báo trước đó. Tranh thủ giai đoạn này, nhiều doanh nghiệp Việt đã tăng tốc giao hàng. Trong 5 tháng, tôm tiếp tục là mặt hàng dẫn đầu với kim ngạch xuất khẩu hơn 1,7 tỷ đô la, tăng 32%. Riêng trong tháng 5, xuất khẩu tôm đạt 415 triệu đô la, mức cao nhất kể từ đầu năm. Cá tra cũng ghi nhận mức tăng tích cực 11% trong 5 tháng, trong đó riêng tháng 5 tăng mạnh 13%, trái ngược với lại mức tăng nhẹ chỉ 4% của tháng 4. Xuất khẩu cá tra sang Mỹ vốn giảm mạnh trong tháng 4 đã phục hồi đến 35% trong tháng 5, minh chứng rõ cho sự điều chỉnh linh hoạt về lịch giao hàng của các doanh nghiệp Việt Nam. Tương tự, cá ngừ cũng cho thấy tín hiệu phục hồi dù chậm hơn. Sau khi giảm nhẹ trong tháng 4, xuất khẩu cá ngừ đã tăng 7% trong tháng 5, nâng tổng kim ngạch 5 tháng lên hơn 405 triệu đô la, tăng 5%. Các nhóm sản phẩm khác như là mực, bạch tuộc, cua ghẹ và nhuyễn thể có vỏ đều tăng trưởng mạnh. Trong đó, nhuyễn thể có vỏ đạt mức tăng tới 63%. Về phía thị trường, Mỹ là tâm điểm của biến động. 5 tháng đầu năm nay, xuất khẩu sang thị trường Mỹ đạt 774 triệu đô la, tăng 27%. Tuy nhiên, tăng trưởng cao trong tháng 5 chủ yếu mang tính thời điểm. Sau ngày 9 tháng 7, nếu mức thuế quay về mốc 46% như dự kiến, nhiều doanh nghiệp sẽ buộc phải ngừng giao hàng, dẫn đến nguy cơ suy giảm đơn hàng mạnh trong quý 3. Trong khi đó, EU và Nhật Bản ghi nhận mức tăng trưởng ổn định hơn, lần lượt là 14% và 18% trong 5 tháng. Thị trường Trung Quốc và Hồng Kông tiếp tục là điểm tựa quan trọng với mức tăng lên tới 50%, đặc biệt là các mặt hàng như là tôm tăng 90% và nhuyễn thể có vỏ tăng 285%. Đây là những thị trường tiềm năng có thể giúp bù đắp một phần sự sụt giảm từ Mỹ trong thời gian tới. Tuy nhiên, đằng sau sự tăng trưởng ngắn hạn, ngành thủy sản Việt Nam đang phải đối mặt với thách thức lớn từ chính sách thuế của Hoa Kỳ. Mức thuế đối ứng lên tới 46% nếu được áp dụng sẽ làm đội lên chi phí, tạo gánh nặng thuế chồng thuế và đẩy nhiều doanh nghiệp, đặc biệt là những doanh nghiệp nhỏ và vào thế bấp bênh. Hệ quả không chỉ là mất đơn hàng mà còn có cái nguy cơ phá vỡ toàn bộ chuỗi cung ứng và làm gia tăng cái thất nghiệp cục bộ tại các cái địa phương có ngành sản xuất thủy sản. Các nước như là Trung Quốc, Ấn Độ, Thái Lan hay là các nhà sản xuất cá hồi Nam Mỹ cũng đang tìm cách để ứng phó hoặc là tranh thủ cái cơ hội thị phần. Đặc biệt, các nhà xuất khẩu từ Mỹ Latin như là Brazil hay là Chile được cho là sẽ hưởng lợi nếu mà Việt Nam bị loại khỏi chuỗi cung ứng vào Mỹ do mức thuế cao. Dự báo xuất khẩu thủy sản Việt Nam trong năm 2025 đang phụ thuộc lớn vào kịch bản thuế quan sau ngày 9 tháng 7. Nếu mức thuế giữ ở mức 10% hoặc là được xóa bỏ, Việt Nam có thể giữ vững hoặc vượt mốc 10 tỷ đô la. Tuy nhiên, nếu thuế lên 46% thì tổng kim ngạch cả năm có thể giảm về mức 9 tỷ đô la, với nhiều rủi ro kéo dài. Thưa quý vị, xuất khẩu thủy sản Việt Nam đang thể hiện sự phục hồi mạnh mẽ và linh hoạt trong bối cảnh nhiều bất định. Tuy nhiên, sự bền vững của tăng trưởng trong nửa cuối năm sẽ phụ thuộc rất lớn vào chính sách thương mại của Hoa Kỳ. Đây sẽ là biến số then chốt định hình bức tranh thủy sản Việt Nam trong năm 2025. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.